Sau đây là kết quả xổ số Đà Lạt, Chủ nhật, ngày 19 tháng 5 năm 2024. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3, 0. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 8, 7, 0. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 4800, 8581, 4675. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 6613. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 69737, 34840, 05977, 49809, 71819, 49963, 81092. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 19097, 22620. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 52264. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 01582. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 589920. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 589920.